Hello everyone, welcome to our English class. I hope you are having a fantastic day. So, now please open your student book. Our lesson today is Unit 11 in the museum, Lesson 2, Grammar, page 81. But first, let's warm up with a funny song. I ride on a bike. I ride on a bike, but I want to go faster. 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 I ride on a bus. I ride on a bus, but I want to go faster. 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 I ride in a car. I ride in a car, but I want to go faster. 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 Bike. Bike. Bus. Bus. Car. Car. Train. Train. Plane. Plane. Rocket. Rocket. I ride on a train. I ride on a train, but I want to go faster. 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 I fly on a plane. I fly on a plane, but I want to go faster. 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 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Okay, so now please look at your student book, page 81, exercise number 2. Listen and repeat. You should listen carefully and pay attention to the grammar. Okay, let's start. There was a park in our town 50 years ago. Đã từng có một cái công viên ở thị trấn của chúng ta 50 năm về trước. There wasn't a shopping mall in our town 50 years ago. 50 năm trước, ở thị trấn của chúng ta không có một cái trung tâm thương mại nào cả. So, there wasn't is used when you refer to one thing in the past. There was và there wasn't được sử dụng khi chúng ta muốn đề cập đến một vật đã từng xuất hiện hoặc không có ở trong quá khứ. And remember that there was, there wasn't is followed by a singular noun. Và hãy nhớ rằng there was, there wasn't thì đi với một danh từ số ít. Okay, next. There were some funny trains 100 years ago. Đã từng có nhiều loại tàu hỏa thú vị 100 năm trước. There weren't any planes 200 years ago. Đã từng không có cái máy bay 200 năm về trước. So, there were and there weren't is used when you refer to more than one thing in the past. There were, there weren't được sử dụng khi chúng ta muốn nói về nhiều vật nào đó đã từng xuất hiện hoặc không xuất hiện ở trong quá khứ. And remember, there were, there weren't is followed by a plural noun. Và nên nhớ rằng there were, there weren't thì được theo sau bởi một danh từ số nhiều. Okay, next grammar. We also know that lots of and some are used with there were. Chúng ta cũng biết rằng lots of và some đều có nghĩa là nhiều và chúng chỉ được sử dụng với there were. And any is used with there weren't. Trong khi đó, any có nghĩa là chút nào thì chỉ được sử dụng cùng với there weren't. Do you get it? Okay, so now to practice the grammar,
Let's play again. Tug of war. In this game, I want you to choose the answer below and then fill in the blank to complete the sentence. I will give you one example. There, a park in our town 100 years ago. Were or was? I choose Yes. was. Because a park is a singular noun. Thầy chọn was bởi vì a park là một danh từ số ít. Okay, next. There, trends 100 years ago. Was or were? Yes. I choose were because trends is a plural noun. Thầy chọn were bởi vì trends là một danh từ số nhiều. Next. There, a hotel in the town 10 years ago. Were or was? Yes. I choose was because a hotel is a singular noun. Thầy chọn was bởi vì a hotel là một danh từ số ít. There, lots of buses 20 years ago. Were or wasn't? Yes. I choose were because buses is a plural noun and there is lots of stand right in front of it. Thầy chọn were bởi vì buses là một danh từ số nhiều và cũng như có lots of đứng ngay phía trước nó. Okay, so now move to the exercise number 4. Look and write. In this exercise, I want you to look at the picture, then choose was, were, wasn't, or weren't to fill in the blank to complete the sentence. Ở phần bài tập này, thầy muốn các em hãy nhìn vào bức tranh trước, rồi sau đó chọn was, were, wasn't hay là weren't, điền vào chỗ trống để hoàn thành câu. For example, number 1, there, a singer at the party last Saturday. I choose wasn't. Because when I look at the picture, I can't see a singer. And because a singer is a singular noun, so I choose wasn't. Khi nhìn vào bức tranh, thầy không thấy một ca sĩ nào cả. Và cũng như a singer, một ca sĩ là một danh từ số ít. Vì vậy, thầy chọn đáp án ở đây là wasn't. Okay, so let's start. Number 2, there, 8 children at the party. There weren't 8 children at the party. Next, number 3, there, any flowers in the room. There weren't any flowers in the room. Number 4, there, a CD player in the room. There was a CD player in the room. Number 5, there, lots of sandwiches at the party. There were lots of sandwiches at the party. Number 6, there, a TV in the room. There wasn't a TV in the room. Okay, so now let's move to lesson 3, grammar and song.
page 82. Exercise 1. Look and say. In this exercise, I will say a sentence including a word in the word box. You have to look at two pictures, A and B, and say is picture A or is picture B, okay? But first, read the words in the word box after me. Ở trong phần bài tập này, thầy sẽ nói một câu bao gồm một từ ở trong phần word box. Và nhiệm vụ của các em sẽ là nhìn vào hai bức tranh A và B, rồi sau đó sẽ nói lên nó là bức tranh A hay là bức tranh B. Được chứ? Rồi, đầu tiên hãy cùng đọc những từ trong phần word box với thầy. Buses, motorcycles, cars, bicycles, planes. Okay, I will give you one example. There weren't any motorcycles. Now you look at two pictures. Which one doesn't have a motorcycle? Bây giờ nhiệm vụ chúng ta sẽ nhìn vào hai bức tranh. Bức tranh nào không có xe máy? Chúng ta sẽ nói lên. And the answer is picture A. Okay, so now let's start. There were buses. Is picture B. There were bicycles. Is picture A. There weren't cars. Is picture A. There weren't planes. Is picture A. Okay, so now it's time for writing. Exercise number 2. Write 4 sentences. In this exercise, please take out your notebook and a pen or a pencil and write 4 sentences. Please write down on your notebook 4 sentences to describe picture A and picture B. Use structures there was, there wasn't, there were, there weren't, and the words in the word box. I will give you some examples. Trong bài tập này, thầy muốn mọi người lấy ra một cuốn vở và một cây viết để viết ra 4 câu miêu tả bức tranh A và B. Hãy sử dụng các cấu trúc như là there was, there wasn't, there were, there weren't kết hợp với các từ ở word box ở bài tập phía trên để viết. Thầy sẽ cho các em một vài ví dụ. Picture A, 100 years ago. There weren't any motorcycles. There were some bicycles. Okay, so now it's your turn. Please write out your notebook. Picture B, 20 years ago. There were some buses. Okay, so now it's your turn. Please write out your notebook. Okay, so it's the end of our lesson today. Thank you so much, and I hope to see you again. Goodbye.